Mình không ngờ cơm nguội dư mà mình làm ra những sợi bánh canh ống mượt, dai mềm ngon như thế này. Từ đây, ông bà cô bác anh chị em và các bạn có cơm nguội dư đừng vứt đi mà vào bếp làm bánh canh và nấu bánh canh cho gia đình mình ăn nha. Rất là ngon và hấp dẫn luôn đó. Chỉ cần ta bỏ ra vài chục phút thì ta có ngay một tô bánh canh hẹ đặc sản Nha Trang vô cùng ngon luôn đó. Cách làm như thế nào thì Hạnh Nhân mời quý bà cô bác anh chị em và các bạn cùng vào bếp làm với Hạnh Nhân nha. Mình có 250g cơm nguội bằng một chén ăn cơm, nửa muỗng cà phê muối, một muỗng canh dầu ăn, 100g bột năng bằng 7 muỗng canh, 75g bột gạo bằng 5 muỗng canh và 200ml nước nóng. Hạnh Nhân mời ông bà cô bác anh chị em và các bạn cùng vào bếp thực hiện với Hạnh Nhân nha. Đầu tiên mình cho cơm nguội vào máy xay sinh tố mình xay. Nhà bạn nào có máy xay sinh tố nhỏ thì chia cơm nguội ra 2 lần xay và mình cho vào 200ml nước nóng. Các bạn nhớ xay cơm nguội cho thật nhuyễn và thật mịn nha. Bây giờ cơm của mình đã xay nhuyễn và mịn lắm rồi nè. Để cho cái phần cơm nguội mình á nó mịn hơn thì mình cho vào cái rây để mình rây cơm. Mình chia 2 phần để mình rây. Hôm nay mình dùng cơm nguội để mình làm ra sợi bánh canh không cần khuôn ép mà rất là dễ dàng. Ai cũng có thể làm được và thành công ngay bước đầu. Rồi mình cho hết cái số cơm nguội còn lại về. Cặn từ cơm nguội mình bỏ đi nha. Cơm nguội mình cũng để rây xong rồi nè. Cơm nguội mình nó mịn ghê luôn á. Tiếp đến á thì mình cho vào cơm nguội 100g bột năng. Mình dùng cái rây mình rây từ từ. Mình rây tiếp vào. Này mình đổ ấy. Tiếp đến mình cho 75g bột gạo. Mình cũng rây từ từ vào này. Cho tinh bột gạo thêm vào là để cho cái cọng bún của mình nó mịn và nó dai. Còn thật ra cái cơm nguội của mình cũng là bột gạo rồi. Nếu anh chị không thích cho thêm bột gạo thì mình tăng số lượng cơm nguội lên. Rồi mình cũng khuấy từ từ. Rồi, mình cho hết vào cái rây. Mình cho thêm vào một muỗng canh dầu ăn cho cái sợi bánh canh mình làm ra nó bóng mượt. Khuấy đều từ từ. Bột của mình bây giờ nó đặc gì là được rồi đó ông bà cô bác anh chị em. Quá trời mịn luôn. Hôm nay thì mình dùng cái túi ni lông này để mình làm cái khuôn ép. Thì ở đây mình cho một cái chiếc đũa này nè. Mình đặt ở một cái góc cạnh chỗ cái túi như gì này. Rồi mình chọt cho cái chiếc đũa mình nó đâm xuyên qua cho nó lũng cái túi ni lông này. Nếu anh chị muốn cái sợi bánh canh của mình to thì mình dùng chiếc đũa to. Còn sợi bánh canh của mình nhỏ thì mình dùng chiếc đũa nhỏ. Đó, mình lấy cái này vậy. Rất là đơn giản. Trước khi cho bột bánh canh mình vào cái túi này á thì mình cho một muỗng dầu ăn vào. Mình bỏ dầu ăn vào á để bột nó không có bị dính vào cái túi. Trước khi anh chị bỏ bột bánh canh vào cái túi á, để mình ép ra sợi á, thì anh chị đánh bột lên nha.
Bây giờ cái túi của mình nó như vậy. Ở đây em bắt lên bếp một nồi nước sôi. Em cho một muỗng canh dầu ăn vào. Để lát nữa mình bắt cái cọng bánh canh vào á, cho cái cọng bánh canh nó không có bị dính, về nó bóng mượt, nó đẹp. Bắt đầu em làm cọng bánh canh thành từng sợi. Anh chị nhớ nương tay nha, chứ không cái bị nó rách á. Đó, mình làm thành từng sợi dài như gì. Để cho cái cọng bánh canh mình nó nổi lên, nó chín á, rồi mình mới vớt cái cọng bánh canh của mình á, nó để nổi lên rồi nè, thì mình vớt ra, mình bỏ vào cái thau nước lạnh. Ở đây em có chuẩn bị sẵn một cái thau nước lạnh, thau nước đế á, rồi mình vớt liền, mình bỏ vào. Anh chị nhớ nặng đều tay và đừng có đè qué cái bịch của mình á, nó bị rách nha. Anh chị nhớ chuẩn bị cái bịch nó dày dày một xíu. Cái bịch em cũng hơi mỏng này, mà em làm em cũng sợ nó rách. Nếu nhà anh chị á mà đông số lượng người á, thì anh chị làm tăng cái lượng bột lên. Tại nhà em ít á, nên em làm chỉ cái bao nhiêu đây thôi. Wow, cái cọng bánh canh của mình nó dai mà nó dẻo mà nó ngon ghê luôn. Ông bè cô bác anh chị nhớ nấu cái bánh canh cho nó nổi lên và nó chín thì mình mới vớt ra cái thau nước đá lạnh nha. Chứ mà nó chưa chín á, nó chưa nổi lên á, mà mình vớt ra thau nước đá lạnh đó, bị gãy bánh canh á. Giờ bánh canh của mình nó cũng đã chín rồi. Mình vớt ra thau nước đá lạnh. Mình bỏ bánh canh vào. Wow, anh chị cô bác nhớ là mình làm sao cho cái nồi nước của mình á, luôn luôn nó sôi, đừng có để nó nguội thì mình làm cái cọng bánh canh nó sẽ không thành công á. Không ngờ mà cơm nguội làm ra một món tuyệt hảo luôn. Từ đây mình muốn ăn bánh canh là mình đã có bánh canh trong nhà rồi, mình không còn phải đi ra hàng quán để mình mua. Mình cũng dễ nhận dạng được là cái cọng bánh canh mình để chín hay chưa. Nó nổi trên nước như gì á là nó để chín rồi. Nó nổi lên mà nó cái sợi bánh canh á, nó trong trong á là bánh canh mình để chín rồi. Cái sợi bánh canh em cũng để làm xong rồi. Bây giờ em vớt que bỏ bên thau nước, em rửa vài lần, em rửa 3 lần cho cái dầu á nó ra. Đây nè quý anh chị cô bác, cái cọng bánh canh này em dơ lên này, nó mịn quá chừng mịn luôn, nó dai mà nó mịn đó, nó dài không khác gì ở hàng quán luôn đó, quá trời ngon luôn. Đây, nó không hề gãy, không hề bể, nó rất là ngon luôn. Trời ơi nó đẹp quá chừng luôn đó, em đưa cận cảnh cho anh chị cô bác xem này. Cái cọng bánh canh này nó kết lại, nó dai. Giờ em rửa que nước. Rồi bây giờ mình bỏ qua một cái rổ cho nó réo nước. Anh chị cô bác đừng rời màn hình nha. Tiếp đến em sẽ nấu bánh canh chẻ ké với cái dầm. Mình đi nấu bánh canh bằng chẻ ké. Chẻ ké mình tự làm được mà nó ngon quá chừng luôn, không khác gì mua ở ngồi hàng quán luôn á.
Ở đây mình có 9 củ hành bắc. Mình lột và mình rửa sạch để réo rồi. Bây giờ mình đi xắt hành ra, mình phi để mình làm hành phi mình ăn bánh canh. Thì khi xắt hành làm hành phi á, anh chị đừng có cắt ngang cái củ hành như vậy. Khi mình phi ra thì cái tiếp hành nó không có còn nguyên. Anh chị cắt ngay từ cái góc đây nè, cắt xuống. Hoặc anh chị cũng có thể dùng cái dao bèo á. Anh chị nhớ cắt giống như cách của em thì cái miếng hành á nó sẽ còn nguyên. Và khi mình phi lên á, nó không có bị rời ra. Mà anh chị nhớ cũng đừng có cắt mỏng quá và cũng đừng có cắt dày quá. Cắt nó vừa như gì. Ở đây mình bắt lên bếp một cái chảo. Mình cho một lượng dầu khe khé vào để mình phi hành. Tiếp đến mình cho vào cái lượng dầu này nửa muỗng cà phê muối. Lúc này mình chưa có bật lửa lên để mình nấu nha. Rồi nửa muỗng cà phê bột mì. Mình khuấy đều. Rồi mình bật lửa lên mình nấu. Cái bột mì á, mình bỏ lúc dầu chưa cá nóng cũng được, hoặc là dầu nóng mình bỏ vào cũng được. Bột mì á là làm cho hành của mình á nó giòn và nó ngon hơn. Mình lấy một cái cọng hành nhỏ nhỏ mình bỏ vào để mình khử dầu. Dầu của mình sôi như gì là mình bỏ hành vào. Cô bác anh chị em khi bỏ hành vào á thì đừng có khuấy hành nha, để nguyên hành như gì. Cái này là cái bí quyết mà làm cho hành của mình còn nguyên tiếp. Anh chị vặn lửa nhỏ hơn trung bình để mình phi hành. Bây giờ hành của mình nó cũng hơi vàng vàng rồi. Anh chị cứ đẩy cái lớp ngòi vào. Đây là một bí quyết mà mình tình cờ được một chị phụ huynh chia sẻ. Mình đẩy cái lớp ngòi vào á, là điều thứ nhất á, là nó không có bị nét hành. Điều thứ hai nữa, cái lớp ngòi nó thường bị vàng, nên mình đẩy vào để cho nó đều và nó giòn. Rồi bây giờ hành của mình nó ngẽ màu vàng này rồi, thì anh chị vặn lửa thật lớn lên, rồi mình vớt hành ra luôn. Vặn lửa lớn là để dầu nó không có bị hút vào hành. Khi mà mình mới vớt hành ra thì hành của mình nó không có giòn đâu. Để khi nào hành của mình nó nguội hẳn thì hành của mình nó sẽ rất là giòn. Theo cách này thì không cần phơi nắng mà hành rất giòn và rất ngon. Cô bác anh chị em nhìn nè, hành của mình á, khi nó khô rồi á, nó giòn tan luôn. Không cần phải phơi nắng luôn, mà rất là giòn. Những cái miếng hành nó còn nguyên vẹn luôn. Mọi người nhớ làm để trong keo lọ để dành ăn dần, rất là ngon. Hành phi ngon đó. Mình cứ bắt lên bếp một nồi nước 2 lít. Mình cho một vài củ hành tím vào để mình nấu cái nồi nước cho nó thơm hơn. Nước sôi lên thì em cho cá vào. Ở đây em nấu cá sơn thóc với lại cá chim cu. Còn anh chị cá gì thì nấu cái đó nha. Cá thu nấu cũng ngon lắm. Khi bỏ cá vào thì anh chị nhớ đừng có đậy nắp lại, nước nó sẽ đục. Khi nước sôi lên cá bọt thì anh chị nhớ vớt bọt cho cá để nước của mình nó được trong hơn. Bây giờ cá của mình cũng đã chín rồi. Mình vớt cá ra một cái dĩa. Nấu bánh canh chẻ cá dầm thì nhiều người chọn cách nấu khác nhau, nhưng hôm nay mình chọn tôm tươi và cá tươi mình nấu để mình lấy nước cho nó ngọt. Tôm mình mua về, mình làm sạch và mình dễ dập. Mình cho vào tôm 1/4 muỗng cà phê bột nêm và một ít tiêu xay. Mình ướp tôm trong vòng 10 phút cho nó thấm gia vị. Tiếp đến mình bắt lên bếp một cái chảo. Dầu sôi mình cho hành băm vào. Mình teo cho hành vừa vàng tới mình bỏ tôm vào mình teo.
Cái cách teo tôm này á, mình nấu với nước nó rất là ngọt. Tôm mà mình không teo lên á, thì mình nấu nước nó không có ngọt đó anh chị cô bác. Cách này á, mình được một cái chị chuyên nấu bánh canh bán chỉ cho mình á. Và sẵn tiện đây cho em gửi lời cảm ơn chị rất là nhiều nha. Tôm mình teo như vậy là được, không cần teo chín. Bây giờ mình đổ tôm vào cái nồi nước ké hồi nãy. Mình cho vào đây 1 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê muối và 1 muỗng canh nước mắm. Nếu anh chị cái ăn bột ngọt thì anh chị cho nửa muỗng cà phê bột ngọt. Mình nấu cho nước tôm nó re nha. Chả cá Nha Trang vàng dẻ mới ra lò. Em làm vừa xong, em làm cá tươi của cá thác lát. Bây giờ em đem cá chiên và em cho một ít cá viên vào cái nồi nước. Trong quá trình chờ cho chả cá viên của mình chín thì mình mình vớt cái chả cá miếng mình chiên ra. Wow, chả cá miếng hấp dẫn vô cùng, nó dai cực kỳ luôn đó. Chả cá viên của mình đã chín rồi, cô bác anh chị và các bạn nêm nếm lại cho hợp khẩu vị gia đình mình nha. Wow, hấp dẫn quá đi à, nhìn chất lượng ghê luôn. Tất cả các nguyên liệu bỏ vào bánh canh mình cũng để sắp xếp lên một cái bàn rồi nè. Đây, dĩa chả cá cùng với một ít hành bào sợi, vô cùng ngon luôn. Những miếng chả cá của mình dai sừng sực luôn đó. Đây, cá mình dĩ ra, mình lấy một ít, còn một ít mình để dành. Bánh canh Nha Trang thì không thể thiếu hẹ, hẹ rất là quan trọng. Nhưng mà cái cọng hẹ bên này nó to lắm, nó không có nhỏ giống như ở Việt Nam mình. Rồi, cái nước mắm chua chua ngọt ngọt này á hả, phải để mà chấm với cá. Cái phần quan trọng hôm nay là cái sợi bánh canh làm từ cơm nguội. Wow, nhìn nó bóng mượt, nó ngon lắm luôn. Về tiếp đến là hành phi, mình tự phi. Nó giòn tan, nó thơm mà nó ngọt, nó ngon lắm luôn. Bây giờ mình múc bánh canh ra tô nha. Giờ mình cho bánh canh vào tô. Wow, cọng bánh canh dai lắm luôn đó. Mình ăn bao nhiêu thì mình cho bấy nhiêu. Với lượng bột đó mình làm được 2 tô bánh canh lưng lưng. Trong quá trình chờ nước dùng á, mình bỏ bánh canh ở ngoài á, mà bánh canh nó có đóng cục thì ông bà cô bác anh chị em bỏ vào cái thau nước lạnh là bánh canh nó nhễ ra à. Bây giờ mình cho cái dầm về chả cá vào. Bánh canh hẹ chả cá dầm là một đặc sản nổi tiếng của Khánh Hòa Nha Trang. Ai là người con Khánh Hòa cũng phải biết nấu món này, trong đó có em nữa đó. Bánh canh được nấu bằng cá tươi roi rối nên rất là ngon. Những vùng ven Nha Trang như Ninh Hòa, Vạn Dẻ, Tu Bông, Đại Lãnh, Tuy Hòa, món bánh canh hẹ và chả cá là ngon số 1. Em còn nhớ bạn em và chị em ở Sài Gòn ra Vạn Dẻ chơi, ăn một lần 3 tô bánh canh hẹ mà cũng còn thèm nữa đó. Nếu có dịp ông bà cô bác anh chị em và các bạn ghé đến Khánh Hòa quê em thì em mời thưởng thức món bánh canh hẹ đặc sản của quê em nha. Chả cá Vạn Dẻ, Vạn Ninh làm chả cá ngon số 1, không hề pha bột. Chả cá làm từ những con cá chai, cá thu, cá nhồng, cá đã cũ, cá mối tươi roi rối nên chả cá dai và ngon lắm luôn. Rồi bây giờ mình rắc hẹ vào tô, mình rắc hẹ nhiều nhiều và cho nước ngập thì cái bánh canh của mình nó ngon. Nhìn cái tô bánh canh á, nó chất lượng vô cùng luôn. Bánh canh mà nấu với cá tươi và tôm tươi á, cái nước nó rất là thanh. Cho vào một ít ớt và không thể thiếu hành phi. Cá hành phi cái tô bánh canh của mình đặc sắc lên. Rồi mình cho một ít nước mắm chua chua ngọt ngọt trước khi cho anh chị nhớ nêm nếm lại nha. Wow, hấp dẫn quá đi à. Rồi mình vắt một ít chanh vào luôn. Wow, nhìn tô bánh canh không khác gì hàng quán. Đây, mình cho một ít nước mắm chua ngọt lên cái chả cá với hành nè, hấp dẫn quá đi à. Hạnh nhân mời quý bà cô bác anh chị em và các bạn ăn bánh canh chả cá dầm Nha Trang nha, cộng bánh canh quá sấy ngon luôn.
Ngon quá. Khi ăn vào á, cái cọng bánh canh nó dai, nó ngon, hoàn miệng với một ít topping ké dầm chẻ ké. Cái nước của nước bánh canh á, quá đặc sắc luôn, nó ngon cực kỳ luôn. Nấu với tôm tươi á, với lại ké tươi á, quá xé ngon luôn. Ở tại Canada cũng có được một tô bánh canh hẹ chẻ ké dầm Khánh Hòa. Với cách Hạnh Nhân chia sẻ hôm nay á, Hạnh Nhân chúc mọi người sẽ làm thành công cái sợi bột bánh canh từ cơm nguội về nấu bánh canh cho gia đình mình ăn. Nấu theo cách Hạnh Nhân chia sẻ rất là ngon đó quý ông bà cô bác anh chị em. Bây giờ mình mời mọi người ăn thử cái miếng chẻ ké này xem nó có dai không nha. Nó dai sần sật luôn á, quá ngon. Nếu ông bà cô bác anh chị em và các bạn thích video này thì có thể tặng cho Hạnh Nhân một like, một đăng ký kênh hoặc một lượt chia sẻ để mình có nhiều động lực ra những video hay cho mọi người cùng xem. Hạnh Nhân xin tạm biệt và hẹn gặp mọi người video tiếp theo.